Chào các bạn quay lại với khóa học quảng cáo TikTok thực chiến. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về nội dung cấu trúc của các chiến dịch quảng cáo và các cấu trúc target trong quảng cáo nha. Đầu tiên thì mình sẽ phân tích về cấu trúc của chiến dịch quảng cáo TikTok. Tức là một chiến dịch của chúng ta sẽ có nhiều nhóm quảng cáo khác nhau. Ví dụ và trong mỗi nhóm quảng cáo chúng ta sẽ có nhiều cái video khác nhau. Và khi mà chúng ta chạy chiến dịch ấy, thì những nhóm quảng cáo này nó sẽ có cái sự liên quan với nhau, được chưa? Để giúp cho chúng ta có thể tối ưu được chiến dịch quảng cáo. Vậy thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta test một số cấu trúc. Ví dụ như cấu trúc đầu tiên là cấu trúc quảng cáo 1, 2, 4. Ví dụ như đây là chiến dịch quảng cáo của mình đang bán sản phẩm về mỹ phẩm đi, đúng không ạ? Thì mình lấy ví dụ nhé. Nhóm quảng cáo số 1 có thể target từ 25 đến 44, giới tính là nữ, ngôn ngữ là tiếng Việt. Thì ví dụ như trong cái mẫu này mình có thể là có video số 1 này, có video số 2, số 3, số 4 này, được chưa? Nhóm số 2 thì cũng target vậy, nhưng mà gì ạ? Mình sẽ target vào nhóm sở thích hành vi, tức là mình có thể target vào một quan tâm làm đẹp, mỹ phẩm, quan tâm BOT, ví dụ vậy. Là cách để mình target quảng cáo nhé. Tiếp đến là mình sẽ giới thiệu về cấu trúc quảng cáo 135, tức là một chiến dịch có 3 nhóm quảng cáo và mỗi nhóm quảng cáo là có khoảng ít nhất là các bạn nên có từ 3 video trở lên, mà 5 video thì càng tốt, ví dụ vậy. Thì ví dụ nhóm 1 này mình sẽ target vào nhân khẩu học, ví dụ độ tuổi 18 đến 34, cả nam và nữ, sống toàn quốc. Nhóm 2 mình sẽ chạy target vào sở thích hành vi, tức là interest và behavior, để giúp cho chúng ta ví dụ như quan tâm về trang phục phụ kiện này, du lịch. Nhóm số 3 mình target vào gì ạ? Retargeting, tức là target lại những khách hàng đã tương tác, ví dụ đã follow kênh, đã thêm giỏ hàng, đã xem video 66 giây, 50%, 75% hoặc xem hết video, ví dụ vậy. Thì đây là cấu trúc quảng cáo 135. Mình thấy là hai công thức này nó sử dụng rất là nhiều trong chạy quảng cáo, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ mình sẽ phân tích cho các bạn một cái chiến dịch thực tế. Ví dụ như chiến dịch này đi, đúng không? Đây là một chiến dịch chạy quảng cáo TikTok, nó chi tiêu khoảng bao nhiêu ạ? Mình sẽ chi tiêu khoảng bao nhiêu ạ? Khoảng 17 triệu. Và nó hiển thị khoảng 700.000 lần. Và doanh thu của nó là khoảng 760 triệu, đúng không ạ? Và các bạn xem này, 4.000 đơn hàng, đúng không ạ? Và ROAS của nó là 44, tức là các bạn bỏ ra 1 đồng quảng cáo thì các bạn thu về bao nhiêu ạ? Thu về 44 đồng doanh thu, tức là bạn bỏ 1 triệu chạy quảng cáo, bạn sẽ thu về 44 triệu doanh thu. Thì các bạn thấy có ROAS khủng khiếp không ạ? Ở đây rất là nhiều nhé. Ví dụ như 22, tức là bỏ 1 triệu ra thu về 22 triệu doanh thu này. Đây là ROAS của chi tiêu, đúng không ạ? Rất là hiệu quả. Vậy thì ở trong chiến dịch này chúng ta bấm vào chiến dịch, chúng ta chọn cho nhóm quảng cáo thì các bạn thấy chúng ta sẽ có hai nhóm quảng cáo nha. Ví dụ nhóm số 1 này, cái cách target mình nói với các bạn lúc nãy đấy. Ví dụ nhóm số 1 mình target vào gì ạ? Đây nha, mình phân tích thực tế cho các bạn xem luôn nhá. Nhóm số 1 mình đang target vào sản phẩm này, 18 đến 34 này, giới tính là nữ này, ngôn ngữ tiếng Việt này, được chưa? Không target vào sở thích hành vi này. Nhóm số 2 mình phân tích này. Tại nhóm số 2 mình sẽ phân tích cho bạn xem nhé. Các bạn chờ một chút nhé. Nhóm số 2 thì mình sẽ target vào gì? Mối quan tâm, hoặc là mình có target vào sở thích hành vi. Ví dụ như nhóm số 2 mình target vào quần áo nữ này, giày nữ này, được chưa? Hai mối quan tâm này. Và các bạn thấy nha, giá thầu mình để 12.000 một đơn, đúng không ạ? Các bạn thấy này, nó thu về là doanh thu của khoảng 300 triệu mà mình chỉ chạy có bao nhiêu ạ? 150.000 một ngày, đúng không ạ? Các bạn thấy này nhé, mình F5 này không, các bạn bảo số liệu fake này, được chưa? Thì đấy là cấu trúc của các cấp độ quảng cáo, và nó sẽ giúp cho bạn gì ạ? Tối ưu được mục tiêu của chiến dịch. Và vừa rồi mình chia sẻ các bạn về hai cái công thức đấy. Tức là công thức số 1 là gì ạ? Công thức số 1 là gì ạ? Target theo gì ạ? Theo nhân khẩu học, tức là các bạn sẽ target theo độ tuổi thôi. Đấy. Còn cái cách số 2 thì các bạn sẽ target theo sở thích hành vi. Đấy. Mình mở lại quảng cáo nhé. Thì mình chia sẻ các bạn về hai công thức để các bạn có thể ứng dụng được vào trong việc chạy quảng cáo. Ví dụ vậy. Đấy. Các bạn thấy chia ra hai nhóm quảng cáo nhé. Đấy, đây là dữ liệu này. Đấy. Được chưa? Rồi, như vậy thì mình đã hướng dẫn cho các bạn về cái chủ đề đó chính là gì? Cấu trúc chiến dịch quảng cáo. Thì chúng ta điểm lại nhé. Thứ nhất này, chúng ta sẽ có hai công thức là gì ạ? 135 và 124, đúng không ạ? Các bạn xem nhé, mỗi nhóm target khác nhau. Đấy, công thức mình vừa chạy là công thức 124. Nhóm 1 là target vào độ tuổi này, ngôn ngữ. Nhóm 2 target vào mối quan tâm. Thì cái mình vừa cho các bạn xem là theo target công thức này. Ngoài ra các bạn có thể target công thức này 135. Đấy. Thì ít nhất cái phần là 13, tức là một chiến dịch ít nhất phải có 3 nhóm quảng cáo, và mỗi nhóm quảng cáo các bạn nên có khoảng 5 video. Đấy. Thứ hai là công thức 124. Đấy. Thì ít nhất các bạn phải có 2 nhóm quảng cáo. Nhóm 1 target vào nhân khẩu học, nhóm 2 target vào sở thích hành vi, được chưa? Đấy. Đây là cấu trúc của một chiến dịch quảng cáo ạ. Đấy. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong nội dung của bài học tiếp theo. Chào các bạn.